Các bạn đã bao giờ chưa xem một bộ phim xong rồi nghĩ là mình sẽ học được gì từ nó? Well, có đó, nhưng mà sẽ rất khó nếu như mà các bạn chỉ xem rồi xem từ phim này sang phim khác mà không động lại được gì cả. Vậy thì có cách nào để mà xem phim và học tiếng Trung một cách hiệu quả hay không? Không ai chỉ cho các bạn nhưng mà mình sẽ chỉ cho các bạn. Hi, xin chào, mình là Xin Nhiên và đây là kênh của mình, Xin Nhiên học gì. Hôm nay lại là một chủ đề khá là quen thuộc với các bạn, đó là chủ đề học tiếng Trung. Thì hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các bạn vài tips ha, để mình vừa coi phim được mà vừa học được tiếng Trung luôn. Nhiều khi những cái tips này các bạn chưa biết đâu, bởi vì trước giờ mình cứ nghe là mình sẽ phải học tiếng Trung qua phim Trung nè, rồi coi càng nhiều thì trình của mình sẽ càng lên. Nhưng mà liệu các bạn có biết được đằng sau câu nói đó là gì không? Nghĩa là nó còn có những cái bí mật khác mà những cái người họ nói cái câu đó không tiết lộ cho các bạn. Đừng lo nữa, video này mình sẽ tiết lộ cho các bạn. Vậy nên hãy xem hết video để biết là các bạn đang thiếu những gì nhé. Ok, let's go! Ok, thì trong video này mình sẽ chia ra làm hai nhóm học tập ha. Thì đầu tiên là dành cho các bạn newbie mới học tiếng Trung, và thứ hai là dành cho các bạn đã học tiếng Trung lâu năm rồi. Thì cả hai nhóm này nó sẽ có những cái hành vi học tập khác nhau, cho nên là hành vi xem phim để học tiếng Trung cũng phải khác nhau. Không biết là các bạn có còn nghĩ là xem phim bình thường vẫn có thể học được tiếng Trung không nhỉ? Mình không biết sao nữa, nhưng mà đối với mình thì không nha. Câu trả lời của mình là không. Bởi vì vốn dĩ là các bạn newbie á, thì không có đủ cái lượng vốn từ vựng để mà có thể nghe và hiểu được những gì mà diễn viên đang thoại. Ngoài những cái câu quen thuộc mà diễn viên hay sử dụng ra á, ví dụ như là vâng ạ, đến những cái đó là những cái mà rất là cơ bản luôn ấy, thì nghe hoài phim nào cũng có thì chắc chắn là các bạn cũng sẽ hình dung được cái nghĩa của nó là cái gì, đúng không? Mà những cái câu đó ra, diễn viên còn sẽ thoại cho các bạn nhiều cái phân đoạn nó khá là dài dòng và nó khó hiểu. Vậy nên là các bạn newbie khi mà xem phim kiểu một cách bình thường á, nó không có học được gì cả, mà kiểu nước đổ đầu vịt luôn á. Dừng lại nha. Ok, vậy thì bí kíp ở đây là gì? Đó là học từ vựng. Từ vựng là một cái gì đó mà nó không thể thiếu rồi. Lúc trước khi mà mình không có vốn từ vựng, mình đã tìm hiểu rất là nhiều nguồn. Tuy nhiên thì mình vẫn thấy cái biện pháp học ở trên app là một cái biện pháp tối ưu nhất cho những cái bạn newbie ha. Mình cũng đã từng đề cập đến một cái app mà chắc là ai học tiếng Trung thì cũng khá là quen rồi, đó là Hello Chinese. Cái app này nha, mình đã từng đề cập nó ở trong video này. Mình đã giới thiệu và hướng dẫn các bạn sử dụng cái app này sao cho hiệu quả nhất luôn rồi. App đã tổng hợp rất nhiều từ vựng thuộc các chủ đề khác nhau dành cho các bạn newbie rồi. Các bạn muốn học từ vựng thì cứ lên đó học hết cái đống đó, là kiểu gì trình mình cũng lên Và làm ơn nhớ giùm mình nha, học làm sao cho nhớ được cái mặt chữ, đừng có học pinyin nhiều quá nha. Tại trình độ khi mà các bạn đã học được cái mặt chữ luôn rồi á, thì nó đã là ở trình HSK3 rồi. Mình biết là các bạn newbie khi mà mới bước chân vào cuộc đua này thì sẽ không thể nào mà học được cái mặt chữ rồi, bởi vì newbie mà. Vì HSK1, HSK2 còn chưa xong thì sao HSK3 được ha. Thì mình cũng chỉ recommend các bạn thôi, là nhớ được bao nhiêu thấy bấy nhiêu. Cố gắng nhớ được mặt chữ càng nhiều càng tốt. Tại vì nếu mà coi phim thì cũng sẽ nhìn sub tiếng Trung chứ không nhìn sub tiếng Việt. Cố gắng học từ từ thôi, không sao đâu. Thứ hai, chỉ nên coi những phim đã từng coi rồi. Tại sao mình nói như vậy? Các bạn sẽ không thể nào coi phim một lần mà học được cái gì cả, mà bạn phải tua đi tua lại nhiều lần mới học được. Coi những cái phim mới mà kiểu này á, nó bị tụt hứng dữ lắm. Những cái phim cũ nha, thì với dàn diễn viên cũ, những cái diễn viên mà các bạn đã thích rồi, đã biết rồi, là các bạn cảm thấy là các bạn đã cảm được cái phim này rồi và rất thích những cái câu thoại của phim này, thì đó cũng là một cái động lực để các bạn học, đúng không? Và mình cũng nói rồi ha, chấp nhận là không thể nào coi phim một cách bình thường được, phải tua đi tua lại. Nhiều khi á, là các bạn coi tầm một cái đoạn phim tầm 2 phút thì phải dừng lại và tua đi tua lại nhiều lần để coi thử là diễn viên đã thoại cái câu gì, và cái câu đó các bạn đã biết về ngữ pháp của nó chưa, và các bạn đã biết những cái từ vựng ở trong cái câu nói đó chưa. Nếu mà chưa thì please note liền giùm mình vào một cuốn vở riêng, hoặc là take note trên Notion. Tùy các bạn, đó là quyền của các bạn, nhưng mà chắc chắn là phải take note, bởi vì các bạn đâu có biết về cái đó đâu. Và một cái lưu ý trước khi take note luôn là hãy làm ơn biến nó thành của mình.
các bạn đọc một cái từ vựng nào đó xong rồi các bạn thấy ui cái này là từ mới này thôi mình phải nốt lại thôi, nhưng mà nốt lại rồi bao giờ các bạn mở ra, nên là hãy thuộc ngay khi các bạn thấy cái từ đó đập vào mắt của mình ha. Sau đó thì mình mới nốt lại để sau này kiểu không nhớ thì mình cứ mở ra để coi lại, nhưng mà đừng có phụ thuộc vào việc nốt quá nhiều ha. Ok, bước thứ 3 là shadowing. Shadowing mình cũng từng đề cập rất nhiều trong cái video này. Đây là cách shadowing tiếng Trung. Mình đã lấy một số những cái ví dụ về các bộ phim cho các bạn rồi, và cũng thử shadowing cho các bạn hiểu là các bước shadowing nó như thế nào thì nó mới là hiệu quả luôn. Các bạn có thể vào video này để xem ha. Shadowing nó không chỉ giúp cho các bạn học được cách phát âm nè, mà nó còn giúp cho các bạn hiểu được là người bản xứ họ nói chuyện với nhau như thế nào, ngắt nghĩ như thế nào và lược bỏ từ như thế nào. Đấy, cái việc của mình nó cũng có những cái đó, kiểu văn hóa nói chuyện của mình nó sẽ khác những đất nước khác, thì tiếng Trung cũng vậy và đất nước Trung cũng vậy. Coi phim thì cũng sẽ cập nhật được ít nhiều về cái văn hóa Trung Quốc ha. Các bạn biết không, nếu là một newbie thì không thể nào xem những cái bộ phim mà diễn viên thoại quá nhanh, kiểu hay là bộ phim khá học thuật. Một ví dụ các bộ phim liên quan đến ngành y khoa hay là IT vân vân. Đấy, cái phim đó nghe không hiểu gì đâu. Newbie thì chắc là nên coi những bộ phim liên quan đến thanh xuân vườn trường ha. Thanh xuân vườn trường thì nó kiểu gì coi cũng được cả, không cần phải lo nha. Tiếp theo là video dành cho các bạn đã học lâu rồi. Chắc là mình sẽ nói ngắn thôi, tại vì vốn dĩ khi mà các bạn đã học lâu rồi thì cái lượng kiến thức, lượng từ vựng của các bạn đã nhiều rồi, không cần phải có những cái bước như là học từ vựng này nọ quá sức đi, mà mình sẽ coi phim như bình thường luôn, không có cần phải sợ cái gì hết đó. Kiểu các bạn coi bình thường, các bạn coi phim nhìn sub tiếng Việt thì bây giờ coi phim y chang như vậy nhưng mà sub tiếng Trung thôi. Lúc mà xem thì người ta nói hơi nhanh ha, bởi vì mình thường coi trên YouTube các bộ phim, cho nên là mình có thể tua chậm với tua nhanh được. Khúc nào nói nhanh quá mình tua chậm video một chút, và cứ như vậy coi hết bộ phim luôn. Nào mình cũng đọc cho ra được hết tất cả những cái câu thoại mà diễn viên họ thoại hết á, mình không được bỏ bất cứ câu nào cả. Và nếu như mà bắt gặp những cái từ nào mà nó mới thì sure là mình sẽ nốt lại liền, không cần phải đợi gì. Và hồi xưa thì mình cũng từng thử làm một cái điều là mình nhắm mắt lại và mình nghe thụ động luôn, kiểu giống như là coi phim mà không có coi phim gì đó. Kiểu ý là cái cách này nó hơi mắc cười một chút nhưng mà nó hiệu quả. Giống như là các bạn nghe một cái người nào đó, kiểu một người bản xứ đang nói bên tai của mình vậy á, kiểu như là não bộ của các bạn tiếp thu tiếng Trung bằng tai chứ không bằng mắt nữa, và nó sẽ khiến cho tất cả những cái giác quan của bạn đều đang hoạt động một cách mạnh mẽ, nó kích thích cho các bạn học tiếng Trung tốt hơn nữa. Rồi thì ok, thì lúc nãy mình cũng có nói cho các bạn là mình lên YouTube để mình coi phim đúng không? Đương nhiên là mình sẽ có một số những cái kênh YouTube mà nó uy tín để các bạn coi phim rồi, thì nói gì nữa. Coi phim Trung thì lên Youku chứ làm gì mà coi, kiếm gì đâu nhiều vậy. Thì coi Youku Việt Nam thôi, chứ nó có quá trời phim hay mà nha, mình nói rồi, coi phim để học tiếng Trung thì nó phải khác coi phim bình thường. Còn đối với các bạn mà kiểu coi phim tiếng Trung như bình thường luôn rồi đó, thì đó là những bạn ở một tầm cao mới rồi, mình đừng có đua đòi theo ha. Ok, thì video hôm nay chắc là chỉ kéo dài đến như vậy thôi, và mình mong là các bạn sẽ học được một số những cái cách tối đa hiệu quả học tiếng Trung của mình qua những bộ phim Trung. Cảm ơn các bạn đã luôn theo dõi mình thời gian qua. Sắp tới mình sẽ còn ra nhiều video về tiếng Trung nữa, cho nên là hãy like, share video này và subscribe kênh của mình để được thông báo video sắp tới về tiếng Trung nha. Ok, tạm biệt tất cả các bạn và chúc cho các bạn một ngày tốt lành. Hẹn gặp lại các bạn ở những video lần sau. Bye bye.